Xin mừng các bạn đến với nhật ký bí bầu. Bí là có bí ở trong bụng và bầu là bà bầu này. Và hôm nay chúng ta sẽ đến với tuần thứ 15 của thai kỳ. Trong tuần này thì có một câu chuyện vô cùng lớn, đấy là trai hay là gái. Cái điều này nó hơi khác một chút giữa Việt Nam và nước ngoài. Nhưng thì mình được biết thì những cái bà bầu ở bên Tây á, là có khi đến tầm tuần thứ 18 á, thì bác sĩ mới cho phép họ biết giới tính của thai nhi. Thực ra cái việc cho phép này nó cũng hơi không được hợp pháp cho lắm, bởi vì là mọi người đều biết theo luật thì tất cả những cái đơn vị mà chịu trách nhiệm về khám sức khỏe cho các bà bầu thì không được phép công bố giới tính thai nhi. Cái điều này nó là hệ quả của những nhiều năm mà người ta quá phân biệt giới tính, hay là những cái câu chuyện mà chúng ta đều nghe rất là nhức đầu ở Trung Quốc là con trai thì luôn được coi trọng hơn là con gái. Cho nên cái việc mà biết cái giới tính á, nó gây rất là nhiều đến cái cảm xúc của cái gia đình cũng như là những kế hoạch tương lai. Nhưng mà với tư cách là bà mẹ thì lúc nào chúng ta cũng muốn biết là con của chúng ta trong bụng là trai hay gái, mà thực ra không phải là mỗi bà mẹ đâu. Ở gia đình, bạn bè, câu đầu tiên mà nhìn thấy bà bầu luôn hỏi là thế đã biết là trai hay gái chưa? Thì cái điều hay ở Việt Nam là bác sĩ cho biết cái giới tính của thai nhi sớm hơn vài tuần so với ở nước ngoài. Có lẽ ở nước ngoài là mọi người muốn chắc chắn hơn, không phải lâu lâu tự dưng đang là con gái rồi lại lòi ra hóa ra là một thằng cu chẳng hạn. Thì vào cái tuần thứ 14 thì mình đã đi khám, đã đi siêu âm. Và có một cái mật mã giữa bác sĩ và các bà mẹ nhé. Tại vì không được công bố giới tính mà, cho nên không được nói là nam hay là nữ, mà sẽ chỉ nói là giống mẹ hay là giống bố. Đến lần này thì cái tình huống nó căng thẳng hơn một chút xíu. Tại vì là mình bước vào này, xong có anh nhà mình đi cùng này. Mình có quay lại một cái đoạn video mà trông ông bố nhìn vào trong màn hình rất là căng thẳng. Thì bây giờ thì mình sẽ trích cái video đấy cho mọi người xem nhé, ngay bây giờ này. You know? How you feel? Good. Rồi quay về câu chuyện lớn nhất của tuần thứ 15. Tất nhiên có nhiều câu chuyện lớn khác, nhưng câu chuyện lớn nhất đấy là chúng ta sẽ gần như là biết được tương đối chính xác giới tính của thai nhi. Câu chuyện luôn là con trai hay là con gái. Rồi bây giờ chúng ta coi như đã nhìn thấy gọi là gia cảnh của gia đình nó rất là căng thẳng. Thì mình nghĩ là ông bố nào hay bà mẹ nào khi bước vào cái phòng ultrasound mà siêu âm đó thì có thể chúng ta sẽ tuần nào chúng ta cũng bước vào, hay là tháng nào theo định kỳ hàng tháng. Nhưng mà cái tuần thứ 14, 15 thì nó luôn đặc biệt, bởi vì nó hé lộ toàn bộ một cái tương lai. Đấy sẽ là một cô gái điệu đà, tóc dài tha thướt, hay là thêm một anh trai gọi là nghịch như quỷ sứ nữa. Cuối cùng thì mình cũng đã biết. Và đấy là một ta-da của con gái. Và sau khi mình biết tin của con gái thì mình có gặp em gái của mình này, rồi gặp thằng cu ở nhà này, và thử cũng quay lại một cái đoạn là xem phản ứng của mọi người khi biết là mình có con gái như thế nào. Thì tất nhiên là thì mình nghĩ là cái chuyện giới tính của thai nhi không quan trọng, nhưng cái việc biết rằng em bé đấy giới tính như thế nào thì làm cho người đối diện có cái cảm giác là tôi đã biết thêm về con người này. Với riêng một bà mẹ thì mình tin là đây là một cái cột mốc quan trọng, bởi vì là mình cảm thấy là bây giờ phòng thì mình đã biết sơn màu gì, quần áo màu gì, thậm chí là đã nghĩ đến viễn cảnh là sẽ diện váy hay là sẽ dắt nó đi chơi bóng đá, ví dụ thế. Thì mình cũng quay lại một đoạn nhé, xem là em gái mình này, người thân trong gia đình này và Linh Louis thì phản ứng như thế nào khi mà biết tin là sẽ có em gái nhé. Con sắp có em gái, con có vui không? Có. Vui như thế nào? Con đấy. Vui như thế này à? Linh ơi, Linh ơi cái gì? Linh sắp có cháu gái nhá. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vào chuyện nghiêm trọng hơn nhá. Chuyện trai và gái đã xong. Bây giờ là chuyện là em bé ở trong bụng thì thay đổi như thế nào, và bản thân bà mẹ, cơ thể thì thay đổi như thế nào. Cần một số thông tin chuyên nghiệp hơn thì mình đã search ở trên các cái trang web nước ngoài như là What to Expect hay là Baby Center ở Việt Nam. Thì các bạn thực ra chỉ cần search cái thai nhi bao nhiêu tuần á, thì sẽ có một loạt những cái thông tin từ mẹ yêu con hay là Mary Baby gì đó, thì rất là nhiều các thông tin trên Google. Và thì mình chỉ là một bà mẹ Google, tức là đến ngày đấy giờ đấy mình lên mình search, chứ mình cũng không phải là chuyên gia gì. Nhưng mà với tư cách là một người mà đang mang bầu tuần thứ 15 thì mình có thể gọi là đối chiếu những cái gì đúng hay sai. Nào bây giờ xem là em bé thay đổi như thế nào nhá. Cái thời điểm hay của bà mẹ thời điểm này á, là nhìn lại cũng biết là có bầu. Cách đây 2 tuần mọi người có thể hay là nó béo, nhưng mà lần này chắc chắn là có bầu, vì trông nó to hơn hẳn, tròn hơn hẳn rồi. Nhưng mà em bé bên trong thì mình có quả cam đúng không? Đấy, quả cam.
chỉ to đúng bằng quả cam thôi. Tại sao lại quả cam? Bởi vì vitamin C rất là quan trọng, nên là chúng ta hoàn toàn có thể bổ quả cam ra và ăn. Và càng ăn càng nhiều cam càng tốt, càng nhiều vitamin C càng tốt. Quay về chuyện em bé đã không giống người ngoài hành tinh nữa. Tai thì trước đây mọi người nhìn nhá, tai là hồi xưa tai còn tụt xuống dưới cổ vì cổ rất ngắn. Nhưng bây giờ tai thì đã di chuyển dịch về phía hai bên của đầu, nên là giống người hơn. Chúng ta sẽ tự hỏi là trong một ngày thì em bé làm gì ở trong bụng, đúng không? Chúng ta thì 24 giờ thì có rất là nhiều những cái lịch trình khác nhau. Có thể với bà bầu thì hơi chậm lại một chút xíu, nhưng em bé chỉ làm đúng những việc như sau đây. Đấy là tập luyện. Tập luyện điều gì? Tập luyện một là kỹ năng hít thở. Kỹ năng thứ hai là kỹ năng gọi là mút ngón tay. Tuần trước thì mình đã nói về tại sao là em bé lại mút ngón tay. Để mà ra đời một phát là có thể bú sữa mẹ này, rồi hay là bú bình này, và chỉ có mút mỗi ngày. Kỹ năng cuối cùng, kỹ năng nuốt. Cả một ngày chơi chỉ có thở này, nuốt này, với lại mút. Chỉ cần 3 kỹ năng đấy thôi thì em bé có thể gọi là hoàn toàn tồn tại sau khi mà ra đời. Ngoài ra thì cả ngày sẽ tập thể dục thể thao, ví dụ như là gập ngón chân này, xong rồi lại di chuyển cánh tay này, cọ lên cọ xuống này, tập này, đấy. Nhưng mà mặc dù tập luyện thể dục thể thao hàng ngày hàng giờ, nhưng mà do quá bé nên là chúng ta ít khi cảm nhận được cái điều này trong bụng mẹ. Một loạt những cái thông tin thì mình có thể đọc nhanh nhá. Mọi người có thể truy cứu nhiều hơn trên internet. Đấy là lúc này là mỗi ngày bà mẹ cần 300 calo để nuôi cả mẹ và bé khỏe mạnh. Vì vậy là các bạn phải bổ sung dưỡng chất cần thiết đầy đủ cho mẹ. Nhưng bạn cũng không nên chỉ tập trung vào những chất có nhiều calo không thôi. Hãy tăng cường rau củ trong khẩu phần ăn này. Rau củ cũng có những các bạn có thể nhìn thấy các list rau củ mà thì mình có thể tạm đưa ra. Bởi vì cái chất xơ trong rau củ rất là quan trọng. Chúng ta đã nói về cam rồi, về cam là nhiều vitamin C, và vitamin C thời điểm này rất quan trọng. Một cái lời khuyên là chúng ta có thể bắt đầu cho em bé nghe nhạc. Thực ra mọi người hay nói rất nhiều về nhạc giao hưởng này, hơi du dương, đúng không? Mozart, kéo đàn. Nhưng thì mình thì rất là khác, tức là mình thì thích nghe nhạc kiểu như hơi hip hop, R&B một tí. Cho nên là khi Linh Louis còn nhỏ, còn đang trong bụng mẹ thì cũng nghe nhiều nhạc này. Cho nên là bây giờ nghe những nhạc đấy thì rất là tăng động. Cái này chỉ là cái sở thích của từng bà mẹ thôi, là các bạn có thể thoải mái chọn một cái loại nhạc mà mình vừa thư giãn. Mà khi mà cơ thể của bà mẹ thư giãn thì tất nhiên em bé bên trong sẽ thư giãn. Nhưng cái việc nghe nhạc thời gian này cũng rất là quan trọng. Và một cái chiêu nhỏ nhỏ thôi, khi chúng ta đã biết là con trai hay con gái rồi thì cái việc mà chúng ta bắt đầu hình dung về gương mặt của bé cũng rất là dễ dàng. Cái này hơi không có khoa học nào chứng minh cả, nhưng mà thì mình thấy là nếu mà mình hay nhìn một bức ảnh ấy, chuyện thật nhá, nếu mình nhìn bức ảnh và mình thấy là mình muốn là con mình sẽ như thế này thì nếu mà chúng ta nhìn nhiều về sau đẻ con sẽ giống như thế. Bằng chứng là hồi xưa thì mình đã hay nhìn bức ảnh này và bây giờ đẻ ra Linh Louis thì bây giờ trông như thế này. Còn lần này có em gái thì sẽ nghĩ rằng là tại vì bố của em bé mắt xanh, nếu mà mắt xanh mà có mái tóc đen thì cũng sẽ rất là thú vị. Nên là bây giờ mình bắt đầu hình dung tưởng tượng xem là các tiếp con gái mà mình mong muốn trở thành có thể là những gì. Nhưng dù sao một em bé khỏe mạnh cũng là quan trọng nhất. Tuần 15 của chúng ta kết thúc tại đây, nhưng mà chúng ta sẽ tiếp tục gặp lại nhau trong tuần 16 để xem là cơ thể của bạn hay là em bé đã phát triển như thế nào. Bây giờ thì xin chào.